Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đến với kênh YouTube của mình Crochet by Trang My. Và trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ dẫn các bạn cách móc một chiếc mũ. Mình sử dụng là sợi dù mình sử dụng là sợi dù. Kim móc là kim 2.0mm, kéo, kim khâu và thước đo. Với cái mũ này thì mình sẽ sử dụng là mũi kép nhé. Thì đầu tiên các bạn sẽ tạo giúp mình một vòng tròn ma thuật với 12 mũi kép đơn ạ. Bạn quấn một vòng quanh ngón tay ạ, để mình tạo vòng tròn ma thuật. Đó. 12 mũi kép đơn thì cái mũi đầu tiên mình sẽ coi nó bằng 2 bính nhé. Do đó thì các bạn sẽ móc tiếp là 11 mũi kép nữa. Hai mũi kép ạ. 3 mũi ạ. Thì tính cả hai cái mũi bính bắt đầu mình đang có 4 mũi kép, thì do đó các bạn sẽ móc tiếp là 8 mũi kép để đủ 12 mũi ạ. Sau khi được 12 mũi như thế này thì các bạn sẽ kéo cái đầu dây này nhá, để cái vòng tròn của mình nó nhỏ lại ạ. Các bạn kéo đến khi nào nó có nhỏ nhất có thể ạ. Đến đây thì các bạn sẽ móc một trượt vào cái mũi kép đầu tiên ạ. Và mũi kép đầu tiên nhá. Đây là hai bính này, vào mũi kép đầu này. Mình móc một trượt để khép lại cái hàng này. Ở phần trong mũ thì các bạn sẽ móc tĩnh tiến giúp mình. Cứ mỗi hàng thì các bạn sẽ tăng thêm 12 mũi ạ. Tức là hàng thứ nhất là 12 mũi, hàng thứ hai là 24, hàng thứ ba là 36, 48, 60, cứ tiếp tục như vậy ạ. Thì hàng thứ hai từ 12 để lên 24 mũi thì cứ tại một mũi các bạn sẽ móc 2 mũi kép vào đó nhé. Thì riêng cái vị trí bắt đầu này thì mình sẽ đi lên là 2 mũi bính này, coi là một mũi kép. Còn một mũi kép của tại vị trí này các bạn sẽ móc lúc hết hàng ạ. Sau đó thì mình sẽ móc vào cái mũi kép đầu tiên. Đây ạ, cái chân mà mình móc mũi trượt đấy ạ. 2 mũi kép ạ. Một mũi nữa vẫn vào vị trí này. 2. Sang mũi kép bên cạnh mình làm tương tự. 1 mũi. 2 mũi. Thì cứ tương tự như vậy nhé, các bạn sẽ lặp lại cho đến khi hết hàng ạ. Đến cuối hàng như mình có nói lúc đầu là các bạn sẽ móc một kép vào cái vị trí mũi trượt này, để mình đủ 2 mũi ở vị trí bắt đầu. 1, 2 ạ. Thì đến đây các bạn sẽ nối một trượt vào cái mũi kép đầu tiên nhé. Để kết thúc hàng 2 ạ. Sang hàng thứ 3 thì cũng tương tự, các bạn sẽ tăng thêm 12 mũi nữa để lên 36 mũi. Thì từ 24 lên 36 thì cứ 2 mũi các bạn thêm một mũi. Tức là một mũi mình móc bình thường, sau đó thì là 2 mũi ở một chân đấy. Thì ở cái hàng này nhá, đầu tiên mình cũng sẽ đi lên 2 bính này. 2 bính này mình coi là một mũi kép. Sau đó các bạn sẽ móc luôn nhá, 2 mũi kép vào mũi tiếp theo. Thì cái mũi kép đầu tiên ấy ạ. Rồi sau đó các bạn lại một kép vào một kép tiếp. Và tiếp tục 2 kép vào một kép tiếp. Nó là một mũi, 2 mũi và thêm một. Thì cứ như vậy nhé, các bạn sẽ lặp lại cho đến khi hết hàng. Đến cái mũi kép cuối cùng này của mình ấy, nó cũng sẽ là 2 kép vào một chân. Và sau đó thì các bạn sẽ nối một trượt vào cái mũi kép đầu tiên để kết thúc hàng này ạ. Đây là kết thúc hàng 3 của mình đấy ạ. Mũi cuối cùng nó sẽ là 2 kép vào một chân nhá.
Sau đó thì nối một trượt ạ. Tương tự sang hàng thứ tư thì mình cũng sẽ làm như vậy, tức là mình sẽ tăng từ 36 lên 48 mũi. 36 đến 48 thì có nghĩa là cứ 3 mũi các bạn thêm một mũi. 3 mũi thêm một mũi, hoặc là có thể hiểu rằng là mình sẽ móc là 2 mũi và 2 mũi kép, sau đó thì đến cái mũi thứ ba thì các bạn sẽ móc 2 kép vào một chân ạ. Thì đầu tiên mình cũng sẽ đi lên 2 mũi bính. Coi là một mũi kép. Thì một kép và một kép tiếp. Sau đó thì 2 kép và 2 mũi kép tiếp. Yeah. 2 mũi kép vào một chân, vào 2 mũi kép. Sau đó thì 2 mũi kép vào mũi thứ ba và lặp lại. 1 mũi, 2 mũi, 3 mũi và thêm 1. Thì tương tự nhá, mình lặp lại một lần nữa là một kép và một kép tiếp này. Một kép và một kép tiếp nữa này là mũi thứ hai này. Đến mũi thứ ba thì sẽ là 2 kép ạ. Và cứ như vậy thì các bạn sẽ lặp lại cho đến khi hết hàng. Đến hết hàng thì tại cái mũi kép cuối cùng của mình ý, nó cũng sẽ là 2 kép và một chân và nối một trượt vào vị trí bắt đầu ạ. Vào mũi kép bắt đầu ạ. Sau đó thì cứ tương tự và các bạn sẽ tăng tiếp tịnh tiến giúp mình nhá. Ở hàng thứ 5 thì sẽ là 60 mũi, hàng thứ 6 sẽ là 72 mũi, các bạn cứ lặp lại như vậy, tăng tịnh tiến lên. Cho đến khi nào mà các bạn đạt được cái kích thước cái chu vi này nó bằng với cái kích thước vòng đầu của mình ấy, thì các bạn sẽ dừng lại. Đây là sau khi mà mình đã móc xong 11 hàng cho cái vòng đầu khoảng 55-56 cm của người lớn ạ. Thì đến đây mình sẽ bắt đầu mình sẽ chuyển sang cái hoa văn phần thân áo, thân mũ nhá. Phần thân mũ thì các bạn sẽ móc như thế này ạ. Đầu tiên thì mình cũng sẽ đi lên 2 mũi bính, coi là một mũi kép ạ. Sau đó các bạn sẽ móc 2 mũi kép vào 2 mũi kép tiếp giúp mình. Đây ạ, 2 kép và 2 kép tiếp, tức là mình đã có 3 mũi kép đúng không ạ? Thì mũi thứ tư các bạn sẽ móc sang cái chân đằng trước này giúp mình nhá. Đấy, các bạn móc mũi kép nhưng mà các bạn sẽ cắm vào cái chân đằng trước này. Rồi các bạn kéo cái mũi ra để nó sang bên này. Cái mũi thứ tư của mình nó sẽ vắt qua 3 cái mũi còn lại như thế này ạ. Và sau đó các bạn đi mũi kép như bình thường ạ. Và tiếp tục vẫn như vậy. Ở cái phần thân mũ thì mình sẽ không tăng mũi gì hết ạ. Thì mũi tiếp theo các bạn sẽ cách ra một mũi nhé. Móc vào 3 mũi kép vào 3 mũi tiếp theo ạ. Cách 1 ạ. 2 mũi. 3 mũi. Sau đó các bạn sẽ móc mũi thứ tư và cái mũi mà mình đã bỏ qua đấy ạ. Sẽ họa tiết như thế này. Mình sẽ lặp lại thêm một lần nữa. Bỏ qua một mũi, bóc 3 mũi kép vào 3 mũi kép tiếp. 2 3. Mũi thứ tư mình sẽ móc vào cái mũi bỏ qua để tạo mũi chéo. Bạn kéo hẳn sang như thế này. Sau đó móc như mũi kép bình thường. Thì cứ như vậy nhá, các bạn sẽ lặp lại cho đến khi hết hàng giúp mình ạ. Đến hết hàng thì hoa văn của mình nó sẽ như thế này. Do ban đầu mình lấy là 12 mũi và mình cứ tăng tịnh tiến lên là nó vừa đủ để chết cho 4 luôn nhá. Thì sau đó các bạn cũng sẽ nối một trượt vào cái mũi kép đầu tiên ạ. Đây ạ. Để kết thúc hàng này ạ. Thì cứ tương tự như vậy các bạn sẽ móc tiếp lặp lại cái hàng hoa văn này cho đến khi mình hết cái phần thân mũ ạ. Ở hàng thứ hai thì các bạn cũng sẽ làm tương tự nhá. 2 bính đi lên này, mình coi là một mũi kép. Các bạn móc 2 mũi kép vào 2 mũi kép tiếp này.
Sau đó thì mình sẽ vắt một mũi ra cái mũi đằng trước này ạ. Và cách một mũi móc sang 3 mũi tiếp theo, 3 mũi kép. Rồi một mũi thứ tư là mũi vắt chéo ạ, vào cái mũi bỏ qua. Thì cứ tương tự như vậy nhé, các bạn sẽ lặp lại cho đến khi hết hàng. Đến hết hàng thì mình cũng sẽ móc một trượt vào cái mũi kép đầu tiên để kết thúc hàng này, giống như hàng trước ạ. Và các bạn sẽ lặp lại như vậy cho đến khi nào mà cái chiều dài từ phần chóp mũ của mình đến hết cái phần thân mũ là đủ nhá. Đối với cái size người lớn mà mình đang làm thì là mình sẽ móc từ tính chiều dài từ chóp, đỉnh chóp này ạ, cho đến hết cái phần móc, cho đến hết cái phần móc của mình sẽ là 17 cm thì mình sẽ dừng lại để mình móc vành mũ ạ. Sau khi mình móc xong 10 hàng như thế này, 10 hàng cho phần thân mũ thì mình sẽ được cái chiều dài từ đỉnh chóp cho đến phần này là khoảng hơn 17 cm một chút. Thì cái này nó sẽ có sai số vì do là cái tùy thuộc vào cái mũi móc của mình nó ngắn hay dài nữa ạ. Thì đến đây mình sẽ bắt đầu ra vành. Thì ở cái trên cái phần chóp này mình đang dừng ở hàng thứ 11 đúng không ạ? Hàng thứ 11 tức là 10 mũi thêm một mũi. Thì từ cái hàng vành này mình sẽ móc nối tiếp tục cái tịnh tiến như vậy. Tức là ở đây mình sẽ móc thành 11 mũi thêm một ạ. Coi như là hàng 12 theo cái họa tiết của chóp mũ ạ. Thì đầu tiên mình sẽ đi lên 2 bính. 2 bính này coi như là một mũi kép ạ. Và các bạn móc một mũi kép vào mũi kép đầu tiên này nhá. Mình đếm ở đây là 2 mũi này. Thì các bạn cứ móc tiếp một kép vào mỗi mũi này cho đến khi nào được 11 ạ. 2 này, 3 này, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ạ. Đến 11 thì mình sẽ thêm một vào mũi này. Tức là tại cái chân này mình sẽ thêm một ạ. Sau đó thì các bạn sẽ lại lặp lại như vậy, 11 thêm 1 ạ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Đến mũi thứ 11 thì sẽ thêm một vào tại mũi đó. Thêm một ạ. Thì cứ như vậy các bạn sẽ lặp lại cho đến khi hết hàng ạ. Đến hết hàng thì mình cũng sẽ nối một trượt vào mũi kép đầu tiên để kết thúc hàng này ạ. Sau đó thì cũng sẽ tương tự, tức là hàng này mình là 11 thêm 1 thì bây giờ mình sẽ sang là hàng 12 thêm 1 nhá. Thì đầu tiên cũng sẽ là 2 mũi bính đi lên này, mình coi là một mũi kép. Móc một mũi kép vào cái mũi bên cạnh này. Là 2 mũi này. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 và 12. 12 thêm 1 thì ở cái mũi thứ 12 này các bạn sẽ móc thêm một mũi kép nữa. Và sau đó thì các bạn sẽ lại tiếp tục cứ thế, 12 mũi thì mình thêm một mũi nhé. Tương tự tăng tịnh tiến 12 mũi cho một hàng, tương tự như phần chóp mũ. Và các bạn cứ làm như vậy cho đến khi nào mà được cái chiều dài của được cái phần vành mũ như ý muốn thì mình dừng lại ạ. Mình sẽ dừng cái phần vành ở đây ạ.
thì cái phần vành mũ của mình nó vào khoảng 7 cm ạ. Thì tùy nhá, đối với từng loại sợi mà các bạn có thể móc cái kích thước vành khác nhau làm sao mà để nó vẫn giữ được độ đứng. Tức là cái sợi nó càng cứng thì cái vành rộng của mình ý, nó càng dễ dựng. Trong trường hợp mà các bạn muốn làm vành quá lớn, hoặc là với cái sợi như thế này nhưng mà các bạn cũng muốn làm vành rộng ra ấy, thì các bạn có thể sử dụng đến các loại sợi kẽm. Các loại sợi kẽm để định hình cho cái đường vành mũ nhá, để nó có thể dựng. Ở đây thì mình móc một cái vành nó vừa phải thôi, vừa đủ thôi, thì mình cũng sẽ dừng lại ở đây để móc. Bây giờ mình sẽ móc một cái đường viền trước khi kết thúc cái mũ. Thì đầu tiên các bạn sẽ đi giúp mình là một mũi bính ạ. Sau đó thì vào cái mũi kép đầu tiên này, các bạn sẽ móc giúp mình là một đơn 2 bính và một đơn ạ. Một đơn 2 bính và một đơn. Sau đó thì mình cách ra 1 2 móc vào mũi thứ ba tương tự. Một đơn 2 bính và một đơn. Cứ như vậy thôi, cách 1 2 móc vào mũi thứ ba, một đơn 2 bính, một đơn. Thì cứ tương tự như vậy thì các bạn sẽ lặp lại cho đến khi hết hàng ạ. Đến hết hàng thì các bạn sẽ nối một trượt nhá vào cái mũi đơn đầu tiên ạ. Đây, kết thúc của mình, nối vào mũi đơn đầu tiên này, một mũi trượt để kết thúc ạ. Đến bước cuối cùng là dấu chỉ. Thì tại cái vị trí mà mình móc mũi trượt cuối cùng ý, thì các bạn sẽ đưa kim qua đó để đưa sợi ra mặt trái tại vị trí đấy nhá. Sang mặt trái thì các bạn sẽ thắt nút giúp mình. Các bạn sẽ thắt nút vắt dây như thế này thôi, để mình thắt nút nhẹ thôi cho nó cố định cái vị trí hết hàng, vị trí kết thúc của mình ấy, chỗ này nó được chắc. Sau đó thì các bạn sẽ giấu chỉ dưới những cái mũi móc này nhá. Thì mình cứ luồn dưới những cái mũi móc như thế này thôi. Các bạn giấu dài ra một chút để cái chỗ nối nó được chắc chắn hơn nhá. Như vậy là mình đã hoàn thiện xong chiếc mũ này rồi ạ. Mình chúc các bạn thành công nhé. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của mình Crochet by Trang My nếu các bạn thích những cái video của mình. Cảm ơn các bạn rất là nhiều.